ông Biden ra lệnh oanh kích trả đũa vụ tấn công sân bay Kabul. Thủ đô Kabul có thể bị tấn công lần 2, Mỹ bước vào giai đoạn sơ tán nguy hiểm nhất. Người Afghanistan vẫn tiếp tục chạy nạn sau vụ nổ rúng động. Thủ tướng Anh tuyên bố dời non lấp bể để giúp người di cư từ Afghanistan. Ông Biden sẽ gây sức ép buộc Trung Quốc giao manh mối vì bí ẩn Covid-19. Trung Quốc sơ tán cách ly 5.000 dân ở biên giới với Myanmar để ngăn Covid-19. Tổng thống Argentina hầu tòa vì vi phạm biện pháp Covid-19 do chính ông ban hành. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh SBNC. Ngay sau khi Tổng thống Biden thề đáp trả vụ tấn công kép ở sân bay Kabul, quân đội Mỹ đã dùng máy bay không người lái thực hiện oanh kích, tiêu diệt một chiến lược gia nhóm ISK ở Afghanistan vào hôm nay ngày 28 tháng 8. Theo nguồn tin của AP, ông Biden phê duyệt sử dụng máy bay không người lái và Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin trực tiếp ra lệnh tấn công. Đòn không kích phóng ra từ ngoài lãnh thổ Afghanistan và tiến hành trong vòng chưa tới 48 giờ sau sự kiện rúng động ở sân bay quốc tế, khiến ít nhất 13 người Mỹ và 169 người Afghanistan thiệt mạng, hơn 1.000 người khác bị thương, đánh dấu vụ việc thương vong lớn nhất mà quân đội Mỹ trải qua ở đất nước Nam Á trong một thập kỷ. Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ không nói rõ về vụ không kích, chỉ khẳng định dân thường không bị ảnh hưởng. Theo AP, đòn trả đũa chấp nhoáng của Mỹ phản ánh Lầu Năm Góc vẫn theo dõi sát sao lực lượng IS và dày dặn kinh nghiệm trong việc nhắm mục tiêu vào các nhóm cực đoan ở khắp nơi trên thế giới. Tuy nhiên, sự việc vừa qua cũng cho thấy khả năng giới hạn của Mỹ để ngăn chặn các mối đe dọa cực đoan. Trong khi đó, hiểm họa này càng lớn hơn dưới sự cầm quyền của Taliban. Hiện chưa rõ chiến lược gia ISK bị Mỹ thủ tiêu có vai trò như thế nào trong vụ nổ sân bay Kabul. Chỉ biết mục tiêu cư ngụ ở tỉnh Nangarhar và từng lên kế hoạch ám hại quân Mỹ. Trước đó, Tổng thống Biden vào thứ Năm đã khẳng định, chúng tôi sẽ săn lùng và bắt thủ phạm phải trả giá. Lầu Năm Góc khẳng định đã sẵn sàng cho bất kỳ đòn trả đũa nào mà ông Biden yêu cầu. Mặt khác, Thiếu tướng lục quân William Taylor cho biết với báo chí vào hôm qua ngày 27 tháng 8 rằng tôi xác nhận rằng chỉ có một thủ phạm gây nổ ở sân bay Kabul. Ông nói thêm những binh sĩ Mỹ bị thương hiện đang được điều trị tại Đức. Tổng thống Biden vừa được cảnh báo một vụ tấn công cực đoan khác ở Kabul nhiều khả năng có thể diễn ra. Theo Nhà Trắng cho biết vào hôm qua ngày 27 tháng 8, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki nói thêm, ông Biden đã họp với nhóm cố vấn an ninh quốc gia và các chỉ huy quân đội Mỹ luôn cam kết bảo vệ hết sức có thể cho sân bay Kabul. Website Nhà Trắng cũng có bài viết nhấn mạnh, cuộc sơ tán mà Mỹ đang thực hiện đang bước vào giai đoạn nguy hiểm nhất từ trước tới nay. Giai đoạn mà quân đội Mỹ không chỉ vận chuyển binh lính mà còn có khí tài trở về nước, thường là phần nguy hiểm nhất trong toàn bộ nhiệm vụ, trích lời bà Psaki. Theo Nhà Trắng cho biết vào hôm 27 tháng 8, có khoảng 12.500 người được sơ tán khỏi Afghanistan vào hôm thứ Năm, nâng tổng số trường hợp di tản lên khoảng 105.000 người kể từ ngày 14 tháng 8, bao gồm 5.100 công dân Mỹ. Vào hôm qua, hai thủ lĩnh lực lượng Taliban khẳng định đã sẵn sàng tiếp quản sân bay Kabul sớm nhất vào cuối tuần này, ngay sau khi Mỹ rút đi binh sĩ cuối cùng. Theo Reuters, một thủ lĩnh cấp cao nói rằng Taliban sẽ kiểm soát toàn bộ sân bay, không chỉ một phần nhỏ mà người Mỹ đang hiện diện. Một chỉ huy khác cho biết, chỉ cần chờ thêm ít lâu nữa, khi người Mỹ rời đi, họ sẽ ra tín hiệu và chúng tôi tiếp quản cả sân bay. Phát ngôn viên Taliban chưa đưa ra bình luận. Trong khi đó, phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby nhấn mạnh, quân đội Mỹ vẫn toàn quyền kiểm soát khu vực quân sự và các cổng của phi trường Kabul. Tướng không quân Mỹ Glen Vahen cho hay, quân đội đang xét nghiệm Covid-19 kỹ càng những người Afghanistan tới Mỹ, tỷ lệ dương tính hiện ở mức thấp. Theo Reuters ghi nhận đến hôm thứ Sáu, hàng ngàn người Afghanistan vẫn tuyệt vọng muốn rời khỏi quê hương sau vụ tấn công kinh hoàng ở phi trường Kabul. Một người đàn ông bày tỏ, mạng sống chúng tôi bị đe dọa, chúng tôi không còn tương lai ở Afghanistan, cả thế giới xin hãy chú ý điều đó. Trong khi đó, nhiều người dân Kabul khác đang bắt đầu tổ chức tang lễ hoặc chờ đợi tin tức người thân ở bệnh viện. Một gia đình có người thân thiệt mạng tại phi trường quốc tế cho biết rằng, trái tim chúng tôi như bị thiêu đốt, làm sao có thể sống khi mà sinh mạng bị đe dọa và làm nhục như vậy. Đây là một sự mất mát to lớn với tất cả người Afghanistan. Thủ tướng Anh Boris Johnson hôm 27 tháng 8 cho biết sẽ làm hết sức có thể để hỗ trợ bất kỳ người Afghanistan nào đủ điều kiện di trú, nhưng chưa được quân đội Anh hỗ trợ sơ tán từ sân bay Kabul. Thủ tướng phát biểu, chúng ta đang bước vào những giờ sơ tán cuối cùng, sẽ có những người chưa thể rời đi. Tôi muốn nói với họ rằng chúng ta thậm chí sẽ dời non lấp biển, thực hiện mọi biện pháp cần thiết để hỗ trợ di dân.
Anh hiện đã sơ tán hơn 13.000 người rời khỏi Kabul. Bộ Quốc phòng Anh vào sáng ngày hôm qua cho biết nước này sẽ không sơ tán thêm bất kỳ ai, ngoại trừ những người hiện đã có mặt ở sân bay và đang hoàn tất các thủ tục cuối cùng. Liên quan đến vụ tấn công ở sân bay hôm thứ Năm, ít nhất 2 công dân Anh đã thiệt mạng. Thủ tướng Johnson bày tỏ niềm thương tiếc với các nạn nhân. Giới chức Pakistan cho biết vừa thu giữ một xe tải chở vũ khí ở khu vực biên giới Stockholm giáp Afghanistan. Kho vũ khí bao gồm súng trường, súng lục và đạn dược. Tài xế bị bắt giữ và tang vật bị tịch thu. Theo quan chức hải quan, số vũ khí được giấu sâu trong thùng xe tải nhằm vận chuyển vào thành phố Bethpassa ở miền Bắc Pakistan. Hôm qua, trong buổi họp báo công bố bản báo cáo tóm tắt điều tra COVID-19, quan chức Mỹ cho biết cộng đồng tình báo nước này không thể xác minh giả thiết virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán nếu không có sự hợp tác của Trung Quốc. Quan chức Mỹ nói chỉ khi Trung Quốc đưa ra thêm thông tin thì mới có thể giải quyết các câu hỏi về nguồn gốc thực sự của loại virus đã giết chết 4,6 triệu người trên toàn cầu. Tổng thống Joe Biden sau khi nhận báo cáo mật về COVID-19 đã khẳng định Mỹ và đồng minh tiếp tục gây sức ép với Trung Quốc để tìm kiếm đáp án cho bí ẩn đại dịch. Ông Biden nhấn mạnh các thông tin quan trọng về nguồn gốc đại dịch đang nằm trong tay Trung Quốc, nhưng ngay từ ban đầu, quan chức chính phủ nước này đã nỗ lực ngăn cản các nhà điều tra và cộng đồng y tế thế giới tiếp cận chúng. Báo cáo về COVID-19 được công bố bởi Văn phòng Giám đốc An ninh Quốc gia Mỹ, dự báo sẽ khiến mối quan hệ giữa Washington với Bắc Kinh càng thêm rạn nứt. Ngoài ra, một số nhà nhân quyền còn lo ngại về tình trạng thù ghét người gốc Á ở Mỹ do các vấn đề liên quan đến virus corona. Hàng ngàn người Trung Quốc sống gần biên giới Myanmar đã được yêu cầu sơ tán khẩn cấp vì dịch bệnh lây lan nhanh từ quốc gia Đông Nam Á. Cụ thể, hơn 5.000 người ở quận Zigo, thành phố Thùy Lệ, tỉnh Vân Nam đã phải đóng gói tài sản quan trọng vào 2 ngày đầu tuần này, lên xe buýt để đến trung tâm cách ly thuộc thành phố Man, cách xa khoảng 100 km. Người dân phải ở trung tâm cách ly suốt 14 ngày và được xét nghiệm, kiểm tra vô cùng kỹ lưỡng. Báo South China Morning Post dẫn lời một quan chức địa phương cho biết, việc sơ tán 5.000 người đã hoàn thành thần tốc và đây là biện pháp cuối cùng để chống dịch khi toàn quận đã phong tỏa từ tháng 3 nhưng vẫn xuất hiện thêm ca nhiễm cộng đồng. Mặt khác, giới chức địa phương đã siết chặt kiểm soát biên giới và tuần hành bảo vệ tài sản của người dân trong thời kỳ sơ tán vườn không nhà trống. Được biết, quận Rigao có tuyến giao thông huyết mạch nối giữa Trung Quốc với Myanmar, ở một khu vực nổi tiếng với nghề khai thác và mua bán ngọc bích và thiết. Một quan chức giấu tên nói rằng quyết định sơ tán thật đau lòng và khó khăn. Tính đến thứ Tư vừa qua, toàn quận đã phong tỏa suốt 150 ngày và người dân đã quá sức chịu đựng. Hiện quận này là địa phương duy nhất xếp vào nhóm nguy cơ lây nhiễm cao của tỉnh Vân Nam. Chúng tôi phải áp dụng thuốc đáng giả tật và yêu cầu dân cư di tản đến thành phố Man trong 2 tuần, không còn lựa chọn nào khác. Chính phủ Trung Quốc cũng yêu cầu hồi hương hàng ngàn người lao động nhập cư không có giấy tờ hợp lệ. Chủ yếu là người Myanmar, nhưng cũng có nhiều người đến từ Lào. Myanmar hiện ghi nhận hơn 386.000 ca nhiễm COVID-19 và gần 15.000 ca tử vong. Hệ thống y tế nước này đã sụp đổ với các cuộc đình công của nhân viên y tế sau vụ đảo chính đầu tháng 2. Ngoài ra, việc tiêm chủng cũng vô cùng chậm chạp. Bão Inda đã đổ bộ vào đất liền Cuba vào hôm qua ngày 27 tháng 8 với sức gió lên tới 120 km/h. Tâm bão ở thị trấn Nueva Girona khiến nơi này hứng chịu mưa lớn và gió giật mạnh. Nhiều tàu thuyền đã phải tranh thủ neo đậu chắc chắn trên biển do sợ bị sóng cuốn trôi. Cục khí tượng Cuba cho biết cơn bão gây ảnh hưởng xa tới tận khu vực miền Đông, bao gồm thủ đô Havana. Bão Ida mạnh lên nhanh hơn các dự báo thời tiết, nó dự đoán sẽ ngày càng mạnh thêm khi đi qua vùng biển ấm ở vùng vịnh, sau đó có thể càng quét qua nhiều tiểu bang nước Mỹ. Thảm họa cháy rừng đã thiêu đốt hơn 80.000 hecta đất bản địa và khu bảo tồn của người dân miền nam đất nước Bolivia, khu vực giáp với Brazil. Đám cháy khiến hàng chục người dân bị thương và làm ngạt chết nhiều loài động vật như rùa cạn và các loài chim. Hỏa hoạn bùng phát vào hôm 1 tháng 8 và nhanh chóng lan rộng ngoài tầm kiểm soát do có gió lớn. Hiện lệnh ban bố tình trạng khẩn cấp đã được đưa ra ở 8 thành phố, nhưng điều đáng quan ngại là quân đội và chính quyền địa phương cũng như nhân viên cứu hỏa, tình nguyện viên không có đủ trang thiết bị để kiểm soát đám cháy. Giới chức lo ngại ngọn lửa sẽ sớm lan đến biên giới giáp Paraguay. Trong khi đó, các nhóm môi trường cáo buộc nhà chức trách chỉ muốn bảo vệ các vùng đất đồng cỏ để chăn thả gia súc vì lợi ích kinh tế. Họ dường như ít quan tâm đến diện tích lớn những cánh rừng nguyên sinh bị lửa thiêu rụi. Mới đây, công tố viên Argentina đã buộc tội Tổng thống Alberto Fernández vì vi phạm quy định cách ly. Theo truyền thông địa phương đưa tin hôm 27 tháng 8, Tổng thống và người tình hồi năm ngoái đã tổ chức tiệc sinh nhật với nhiều khách mời. Vụ việc gây phẫn nộ vì khắp Argentina đang thực hiện phong tỏa nghiêm ngặt hơn nhiều quốc gia khác để chống dịch Covid-19. Kể từ tháng 7 năm ngoái, chính Tổng thống đã cấm mọi hoạt động tụ tập đông người. Trước khi ông tổ chức tiệc sinh nhật cho người tình, Tổng thống đã được yêu cầu nộp tiền để hòa giải trong phiên tòa xét xử hôm thứ Năm vừa qua. Các nghị sĩ phe đối lập cố gắng tiến hành một phiên xử chính trị chống lại ông Fernández, tuy nhiên ít khả năng họ sẽ thành công do đảng của Tổng thống nắm quyền chi phối.
Nhiều công ty Mỹ đang tăng tốc sản xuất dụng cụ xét nghiệm COVID-19 giữa bối cảnh thiếu hụt do ca nhiễm tăng lên khi các trường học và doanh nghiệp đã hoạt động mạnh trở lại và có nhu cầu tăng cao. Hàng triệu trẻ em Mỹ sẽ tụ trường bất chấp dịch bệnh tái phát nghiêm trọng ở nhiều bang. Việc trường học doanh nghiệp mở cửa đặt ra nhu cầu có thêm hàng chục triệu bộ xét nghiệm, gây ra thiếu hụt nguồn cung tạm thời. Việc xét nghiệm ở trường học là ưu tiên hàng đầu của cơ quan y tế tiểu bang và liên bang, vì chỉ một phần rất ít trong số 70 triệu học sinh ở Mỹ đã được tiêm vaccine. Trẻ em dưới 12 tuổi không thuộc diện được tiêm phòng. Hiện Mỹ ghi nhận hơn 100.000 ca nhiễm mới mỗi ngày do biến chủng Delta. Chính quyền một khu vực trên dãy Alper của Thụy Sĩ hôm qua đã huy động cả trực thăng để di dời những con bò bị thương. Theo đó, khoảng 10 con bò được chở qua đèo ở độ cao 1.950 m so với mực nước biển. Khoảng 1.000 con bò khỏe mạnh sẽ tự đi xuống núi vào cuối tuần này theo tập quán hàng năm ở khu vực Uri. Một người nuôi bò để lấy sữa tên Sonat cho biết, chúng tôi phải dùng trực thăng vì nhiều khu vực đồng cỏ trên cao rất khó tiếp cận bằng ô tô. Và tôi cũng không muốn những con bò bị thương tự đi xuống núi, chúng có thể sẽ chết. Anh Sonat chia sẻ dí dỏm. Chúng tôi không thể biết mấy con bò cảm thấy chuyến bay như thế nào vì chúng không thể trả lời, nhưng đó là những chuyến bay ngắn, ổn định nên tôi hy vọng các con vật sẽ cảm thấy ổn. Tôi thấy chúng không có biểu hiện gì bất thường sau khi được chở xuống núi. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.